Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Satan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay sẽ lên video test cho anh em cái con hàng thú cưỡi mới. Đấy, nói chung là trông nó dòng bay phượng múa quá anh em ơi. Đây, thì là con thú cưỡi này đang để xem nào. Event này thì sẽ là một con thú cưỡi gọi là bậc 7 màu mới và thêm HP cho anh em này. Đây, để xem hiệu ứng của nó nhá. Và sau khi bắt đầu chiến đấu này, khiến tốc độ đánh bản thân này, tốc độ đánh đồng hành nhé, giảm sát thương này, kháng bạo cuối cùng tăng 14%. 14% thì cũng gọi là không quá nhiều cũng không quá ít anh em ạ. Đấy. Sau khi một kẻ địch bất kỳ chịu 150 lần sát thương. Đấy. 150 lần sát thương này đến từ tất cả các nguồn nhé anh em nhé. Đấy. Chứ không riêng gì mỗi đánh thường hay cái gì cả. Cứ anh em có nguồn sát thương gì thì nó sẽ cộng lại đủ 150 lần. Đấy. Thì sẽ triệu hồi tia chớp gây cho chúng 5000% sát thương kỹ năng. Đấy, một đống sát thương vớ vẩn, nhưng mà đợt này thì nó chỉ là có thể bạo kích thôi. Có thể bạo kích thì nó liên quan đến gì? Liên quan đến cái dòng gọi là tỷ lệ bạo kích của anh em. Đấy. Thì nếu mà anh em tỷ lệ bạo kích cao thì nó mới có thể bạo kích thôi nhá. Đấy, còn không thì là không bạo kích đâu nha bạn. Đấy. Đồng thời khiến giảm sát thương, kháng bạo cuối cùng của mục tiêu giảm 10%, nhưng mà cũng chỉ duy trì 5 giây thôi nha bạn. Đấy. Nếu mà anh em kích cái dòng sát thương này mà kiểu nó lâu lâu quá nó mới kích được một lần ấy, thì cái dòng đi bút này thì nó lại không giảm được nhiều nha bạn. Đấy. Ok chưa? Mình thấy hình như là hệ đồng hành ấy, thì các cái con đồng hành nó ném nhanh thì cái tính được cái tổng số lần nhận sát thương của kẻ địch nó nhanh hơn ấy, thì mình nghĩ là nó sẽ tối ưu nhất. Đấy. Còn đây là gì đây? Sát thương tia chớp bỏ qua miễn sát thương này. Đấy. Hiệu quả xấu không thể bị thanh tẩy này. Khi phe ta có nhiều kỹ năng vạn tượng thiên dẫn thì chỉ có một cái có hiệu lực. Ok chưa nha? Đấy. Thì đây, để xem cái hiệu ứng ở trong trận như nào để cho dễ nhìn nhá. Đấy. Đầu trận thì có một con dòng bay phượng múa này thì chắc là tăng hiệu ứng cho bản thân rồi này. Này đợi đánh thường, xem thử đánh thường, nếu chỉ đánh thường thôi nhá. Xem bao nhiêu giây thì bắt đầu nó mới kích được cái thần khí này nhá anh em nhá. Ui rồi, anh em thấy chưa? Nếu chỉ đánh thường thôi nhá thì tận 40 giây nó mới kích được cái thần khí này một lần anh em ạ. Đấy, nghĩa là 40 giây thì anh em mới bắn được 150 đòn nhá. Ok chưa? Lại đi để xem khi dùng tất cả các kỹ năng thì tầm mấy giây thì nó sẽ bắn một lần nhá anh em nhá. Đây, 30 giây mới bắn một lần à? Ai à? Mà đấy là không có đồng hành em ơi. Có đồng hành thì nó sẽ tăng lên rất nhiều nhé. Ở trong cái thử nghiệm này thì nó lại không có 5 con đồng hành. Đấy. Ok, thì nói chung là về hiệu ứng hình ảnh thì anh em nhìn thấy đấy. Có một cái gọi là cũng thể loại dàn mưa tên bay xuống thì phải. Bây giờ thì mình sẽ test thử sẽ đi đánh nhau với em cai nhá. Đấy. Ở đây là set bem tanh và hiện tại thì mình đang để ác của em cai là đang ở set set thủ nha anh em nhá. Đấy, để xem là đây, đồ chơi cũ hiện tại thì đang là xe và súng gấu và cánh cúp nha anh em nhá. Đấy. Ác dây đen thì không có pet giảm hồi máu nên là công mấy cái ác mà cầm đồ thủ như cờ giếc này thì công là chắc không được đâu nha bạn. Tại vì thiếu cái dòng giảm hồi máu của pet ấy, và yếu đi rất nhiều khi đánh nhau với hệ hồi phục luôn. Ok, hết giờ thì em cai không chết và còn tầm 20% máu nhá anh em nhá. Bây giờ mình sẽ thay con thú cưỡi mới vào để xem là cái hiệu ứng của nó là có giúp gọi là tăng thêm một cái lượng sát thương gì đấy không. Nói chung là cần một lượng sát thương nó sốc sốc hơn một chút. Đấy. À quên mất.
Thế phải tháo luôn cái cánh ra anh em ạ. Chọn một cái cánh khác nhé. Chọn một cái cánh, một cái u linh cơ bản đi. Đấy. Ok nha bạn, anh em có thể thấy là cũng đa số là cái thần khí nó bắn ra đam thôi, chứ còn con xe này nó bắn thì trông nó vẫn chưa thấy đam lắm anh em ạ. Làm lại trận nữa nhá. Đấy, cho anh em nhìn lại cho kỹ đi. Đây, để xem là tầm mười mấy giây thì nó sẽ ra được cái thần khí này nhá. Nhầm, ra được cái hiệu ứng của con xe này nhá. Đây, cũng 31 giây à. Thêm một đống đồng hành rồi sao vẫn 31 giây nhỉ? Đây, đấy, gần 30 giây tiếp theo nó mới bắn lần 2 à. Nghe có vẻ không khả thi lắm nhỉ. Ok nha mày. Nói chung là cái lượng đam này đi đánh mấy ác thủ thì cảm giác là không tăng mấy nhá. Bây giờ mình sẽ đổi ác của em Kai sang một set đam đi. Đấy. Để gọi là solo đi. Đây thì set cũ gọi là đánh nhau với các hệ đây thì cầm tạm đi đánh nhau với em Kai. Đấy. Ok, để xem mà đánh nhau với set đam thì đồ mới và đồ cũ có chênh lệch nhiều không nhá anh em nhá. Nói chung là đánh nhau với set đam thì tầm này em Kai thì cũng khá đuối rồi. Cái súng này thì nó bắn thì chỉ có nhảy dây thôi nha em ạ. Đấy, bắn 3 phát chết rồi. 30 giây đi luôn rồi nha anh em nhá. Ok, một trận thôi là thấy rồi nhá. Bây giờ thì sẽ đổi sang con thú cưỡi mới này. Đấy. Cánh thì từ từ xem nào. Vẫn chọn tạm một cái cánh U Linh trước nhá. Còn cái cánh mới thì cứ từ từ anh em ơi. Đây. Ôi, mang con thú cưỡi này vào thì tí thua luôn anh em ạ. Vẫn là phải cái thần khí nó gánh nhá anh em nhá. Đấy, con thú cưỡi này vào mà gặp linh tôn thì đúng là không ấy gì anh em ơi. Không ăn thua. Đây, làm lại trận nữa đi. Thú cưỡi này mỏng hơn rất nhiều nhưng mà mãi nó mới ra được đam cơ anh em ạ. 15-20 giây nó mới ra đam được cho cái hệ cung này. Ok nhá anh em nhá. Đấy, có thể thấy là nó cũng hơi đuối hơn một chút. Đây thì mình sẽ thử luôn cái bộ gọi là cánh và thú mới nhá anh em nhá. Đây thì cái cánh mới thì là sau khi bắt đầu chiến đấu này vào trạng thái tròn xoe nhá, giúp đỡ bản thân đỡ 40% sát thương này, mỗi giây hồi phục 4% HP tối đa. Đấy, bỏ qua hiệu ứng khống chế mới và duy trì 3 giây. Đấy, nghĩa là anh em sẽ được hồi tầm 12% HP tối đa. Đấy, và cứ cách 3 giây hoặc mất 25% HP tối đa sẽ giúp bản thân nhận được một trạng thái lỗ lực sau khi cộng dồn 5 lần, xóa tất cả các số tầng và lại vào trạng thái tròn xoe. Ok.
Đấy, một cái cánh nói chung là nó tăng giảm sát thương và tăng cái lượng hồi máu cho anh em ấy. Đấy, ok chưa? Giờ sẽ vào xem mà đánh nhau với em cai nhá. Xem là cái cánh này nó trâu hơn và giúp dây đen gọi là nhìn nó khỏe khoắn hơn không. Đấy, anh em nhìn thấy một cái khiên gấu trúc nhìn rất là nổi bật luôn anh em ạ. Ok nha mày. Mình cũng cảm giác là mang đi đánh nhau thì nó cũng không hợp lý lắm. Trông nó không được trâu cho lắm anh em ạ. Đây nhá, làm lại trận nữa đi. Đấy, 3 giây gọi là chống đỡ 40% sát thương thì thực sự là chỉ đánh với mấy hệ đam thì mình thấy còn ok chứ. Đánh với mấy cái hệ mà toàn gây sát thương theo phần trăm máu thì thật sự là cũng không giảm được nhiều anh em ạ. Đấy, bây giờ thì sẽ đây cho đi cùng cái xe nhá. Em cái xe mô tô 5 sao của dây đen nó sẽ trông nó sẽ gánh xem mình có lực hơn không anh em ơi. Ủa nhìn mô tô nó hồi máu kìa. Đấy anh em ạ. Mô tô 5 sao thì trông máu nó hồi lít tọi ấy. Với cả đấy, đến khi đi cái cánh này cùng cái mô tô 5 sao thì đam nó sẽ bé hơn một tí. Anh em có thể thấy là mất thêm một lượt bắn của thần khí gấu nữa thì em cai mới chết. Như ban đầu thì cầm cánh cúp thì chỉ tầm 30 giây là em cai chết rồi nhá anh em nhá. Đấy, nói chung là khá là ấy. Bây giờ thì mình sẽ thử cái gọi là trạng thái thủ đi nhá. Giờ vào làm trạng thái thủ đi. Đấy, bỏ cái gấu này ra tạm. Ok chưa? Để test thủ cho anh em, test cho anh em cái cánh kia nhá. Anh em xem nó thủ có ok không nhá. Bây giờ thì cầm tạm vòng man thời không nhá. Ok. Đấy. Có tạm thời bỏ thêm hai kỹ năng thủ nữa vào đi. Đấy. Đây. Tạm thời test với cái cánh cũ trước nhá, cánh sóng trước. Xem trạng thái thủ của cái cánh mới như thế nào anh em ạ. Đây. Em cai thì chắc là vẫn set đấy rồi, chắc là vẫn có đam ấy. Để xem là dây đen thủ như thế nào. Ok, đấy, thủ nói chung là cũng khá là căng. Tầm 1 phút rưỡi thì còn tầm 10% máu nha anh em nhé. Và em cai em đã năn ra ngỏm trước. Đấy. Ok, thì để mình xem nào. Thay cái cánh kia vào nhá. Cái cánh sóng này thì nó trả ngược đam là quá ngon luôn anh em ơi. Cánh sóng này nhìn thế thôi nhưng mà lắm đam lắm. Đây, thử cái này anh em thấy ngay mà. Xem còn đam gọi là giết nổi em cai nữa không nhá. Ok, đã bật thần khí vòng ma thời không nhá anh em nhá. Trận trước thì không phải bật thần khí, nhưng trận này đã bật rồi. Là cái lượng thủ coi như là nó thấp đi rất nhiều. Đấy.
lượng đam thì không đủ dứt điểm em cai nữa. Ok chưa anh em? Đấy, nên là cái cánh sóng đi với xe nó vẫn là một cái gì đấy, nó là gọi là cặp đôi hoàn hảo nhá anh em nhá. Đấy, ok chưa? Đây mình thử cho anh em so sánh với anh em một cái cánh gọi là thủ khác, ví dụ như cái cánh mặt trăng đâu ấy nhỉ. Đấy, xem hiệu ứng nó cũng xem nhau. Đây. Ok, cũng đã bật thần khí vòng ma thời không. Nhưng mà có vẻ như cái cánh này mình nhìn thấy lượng đam nó như là nhiều hơn cái cánh gấu một chút. Đấy. Trong có một vài khoảnh khắc gọi là xít giết được em cai luôn. Đấy, giết được luôn, nhưng mà anh em thấy là gần hết giờ luôn nhá. Nên là cái cánh này thì nó vẫn gọi là trên cái cánh gấu này. Đấy, và dưới cái cánh sóng khi kết hợp với xe nhá anh em nhá. Đấy. Ví dụ bây giờ mà thay con thú cưỡi này vào để gọi là anh em thủ 2 phút thì gần như là khó này. Giảm sát thương tăng 14% thôi, nó cũng không có cái dòng gì khác để thủ khác. Đây, cho vào kéo bay màu trong vài lốt nhạc ấy chứ anh em ạ. Đây, thử luôn nhá, cho anh em gọi là khỏi phải thắc mắc gì nữa này. Ok, anh em thấy chưa? 37 giây đã lăn quay ta chết rồi. Đấy. Thế nên là đây là một con thú cưỡi nói chung là thủ thì cũng không ngon lắm nhá. Đấy, và đi công cho hệ cung thì cũng không ngon lắm anh em ạ. Đấy. Thế là anh em nào mà sưu tầm hay gì thì có thể gọi là cân nhắc nhá anh em nhá. Đấy. Nói về độ công thì con xe của dây đen trông nó vẫn quá là tín luôn anh em ơi. Đấy. Xe và cánh sóng thì bây giờ nó vẫn là một cái đồ là đang hàng top đầu anh em ạ. Đấy. Ok anh em ơi, và mình có gọi là nghe thấy vài anh em bảo là con thú cưỡi này đi PvE ngon hay không thì để mình test vào video khác nha anh em nhé, bởi vì hiện tại còn chưa cả mở nhà hát nữa cơ. Đấy, thế nên là chưa test được đâu. Lúc nào mình sẽ test xem đi PvE thì có ngon hơn trống không, thì để xem là như thế nào nhá anh em nhé. Còn video này của mình đến đây là kết thúc nha anh em. Anh em nào thấy hay thì để lại cho mình một like, subscribe nhé. Cảm ơn anh em đã xem.